Xin chào các bạn đã quay trở lại với Tìm Hiểu Tự Nhiên. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một loài cây có cái tên rất đẹp, đó chính là cây trinh nữ. Trinh nữ hay còn gọi là xấu hổ, mắc cỡ hay là cây thẹn, hẳn là ai trong chúng ta cũng đã từng nghe về tên của loài cây nhỏ bé và biết xấu hổ này. Trinh nữ thường mọc ven đường, bãi cỏ, bờ đê, các bãi hoang trên đất khô cằn. Cây ra hoa vào tháng 6 đến tháng 10, có quả từ tháng 10 đến tháng 11. Loài cây này mang tên khoa học là Mimosa pudica. Cây trinh nữ là cây nhỏ có gai, mọc ở sát mặt đất, lá có bẹ, có rìa lông, hoa hình đầu tròn, có màu hồng, quả có lông, rụng thành từng đốt. Đặc điểm đặc biệt của cây trinh nữ đấy là khi bị đụng đến và lúc về đêm thì lá cây xếp lại. Điều này liên quan tới tác dụng sức căng của lá cây. Ở cuối cuông lá có một mô tế bào mỏng gọi là bọng lá, ở bên trong chứa đầy nước. Khi bạn đụng tay vào lá hoặc khi lá bị chấn động, nước ở trong tế bào bọng lá lập tức dồn lên hai bên phía trên. Thế là phần dưới bọng lá xẹp xuống, còn phía trên lại được bơm căng. Điều đó làm cuống lá sụp xuống, khép lại. Một khi lá khép lại, nó sẽ đưa tín hiệu lan rộng đến các lá khác, khiến chúng cũng lần lượt khép lại. Nhưng mà chỉ ít phút sau, bộ phận dưới bọng lá lại dần đầy nước, lá lại xòe ra nguyên dạng như cũ. Đặc tính này rất có lợi cho sự sinh trưởng của cây, thích nghi với điều kiện tự nhiên. Ở phương Nam thường gặp những trận mưa bão lớn, cây xấu hổ thu lá lại khi gặp mưa to, gió lớn sẽ giúp nó cứu được các lá non. Không chỉ biết thu gọn lá để tránh thiệt hại do những yếu tố bên ngoài, cây trinh nữ còn có trí nhớ khá tốt. Các nhà khoa học đã nghiên cứu và thấy rằng khi nhỏ giọt nước lặp đi lặp lại vào lá cây, nó sẽ ngưng co lại. Đó là do cây nhận ra rằng những giọt nước này là vô hại. Đặc biệt hơn, cây trinh nữ còn có khả năng ghi nhớ phản ứng này sau nhiều tuần sau đó. Người ta thu hái cây trinh nữ vào mùa hạ và thu để loại bỏ tạp chất, phơi khô và dùng toàn cây. Trong đông y gọi là hàm thu thảo. Cây trinh nữ thường dùng để trị suy nhược thần kinh, mất ngủ, viêm phế quản, viêm kết mạc mắt, viêm gan, viêm ruột non, sỏi niệu, phong thấp, tê bại và cao huyết áp.